Chào các bạn đang đến với Phượt TV và chúng tôi đang có mặt tại chân đèo Khánh Lê. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục hành trình từ Khánh Hòa lên Lâm Đồng. Chào các bạn đang đến với Phượt TV và chúng tôi đang có mặt tại chợ Đà Lạt. Sau hành trình vượt lên đèo Khánh Lê thì hôm nay chúng tôi có mặt ở đây. Nguyên tuần này thì chúng tôi sẽ đạp xe đạp ở Đà Lạt, vượt những cái đồi đi chơi địa hình. Chào các bạn đang đến với Phượt TV và chúng tôi đang có mặt tại thành phố Đà Lạt. Hôm nay tiếp tục chặng đường của tour đạp xe lòng vòng. Thì chúng tôi sẽ bắt đầu chặng từ Đà Lạt đi Bảo Lộc dài hơn 100 km. Và hiện nay chúng tôi đang đứng ở đầu đèo Pren, một trong những con đèo cửa ngõ của Đà Lạt. Sau nhiều ngày ở Đà Lạt để làm việc và đạp xe thì hôm nay chúng tôi sẽ bắt đầu tiếp tục hành trình của mình. Đừng có làm mưa các bạn ạ. Sau 8 tiếng đi đường, rất là nhiều lần phải nghỉ tránh mưa, thì bây giờ mình đã có mặt tại thành phố Bảo Lộc.
Trời Bảo Lộc đang chuẩn bị làm mưa nữa. Hôm nay thời tiết mưa thường xuyên các bạn ạ. Khu vực Lâm Đồng hay xảy ra mưa. Bây giờ mình sẽ đi tìm một cái khách sạn để ngủ tối nay ở Bảo Lộc. Rồi mai sẽ tiếp tục hành trình. Mai tiếp tục hành trình đi Đồng Nai. Mong bạn sẽ luôn ủng hộ và đồng hành Phượt TV trong những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại. Cuối cùng đã thấy được phòng khách sạn. Là phòng khách sạn tối nay mình ở tại Bảo Lộc. Có giá là 280 một đêm. Wow. Sao cái điều hòa nó không lên này. Có điều hòa, phòng ốc gọn gàng. Hành trình của chúng tôi đã đến được đèo Bảo Lộc. Còn đường này mình phải đạp một đoạn leo đèo nữa, chứ không chỉ là sò dốc không đâu.